Tuyết rơi rồi, sống trong nhà xe gặp tuyết thì cảm giác thế nào nhỉ? Chào mừng về nhà nha. Bên ngoài lạnh thấu xương luôn, nhưng trong tổ nhỏ của mình vẫn ấm áp nhất. Ngủ dậy cái là cho heo ăn trước đã. Nhìn cảnh trước đầu xe lúc này sau tuyết kìa, đẹp tới mức như tranh vẽ luôn. Bạn thấy vẽ vậy ổn không? Nhìn tay nắm cửa xe nè, đóng băng hết rồi, cửa sau cũng đóng băng luôn, đông cứng ghê chưa? Nhìn phía sau xe mình nè, mé ngoài cũng đóng băng hết rồi đó. Phía trong cánh cửa sau này là giường nhỏ của mình. Không sao đâu, ngoài kia có đóng băng, trong xe vẫn ấm áp cực kỳ. Trời lạnh thế này phải kéo bé heo vào xe thôi. Bé heo lần đầu tiên thấy tuyết đó, vui quá chạy loạn xạ luôn. Nhìn nguyên hàng dấu chân heo nè, có phải lần đầu bạn thấy dấu chân heo không? Bé heo chạy bị trượt nữa đó. Sự thật chứng minh, mùa đông ra ngoài đừng mang giày cao gót. Mau chui lại vào xe sưởi ấm thôi, pha một ấm trà nóng. Trời lạnh là phải uống đồ nóng mới đã. Mình đang sống trong một chiếc nhà xe Maxxi loại B. Đừng nhìn bên ngoài lạnh ghê vậy, trong xe mình không lạnh chút nào luôn. Trong xe giờ hơn 20 độ lận, chênh lệch bên trong và bên ngoài phải gần 30 độ. Nhìn bộ đồ mình mặc khi ra ngoài nè, găng tay dày là đồ không thể thiếu mùa đông. Mũ dày một chút, loại che kín cả tai luôn. Áo cũng phải dày dặn. Mình đã mặc áo phao dày cộm rồi đó mọi người. Còn bạn nào giờ này vẫn mặc áo thun không? Vào bình luận điểm danh nha. Giày mình mang cũng là loại giày, còn có cả dép bông đi trong nhà nữa nè. Còn bên này là lương thực dự trữ của tụi mình. Đùa thôi, cái này bỏ qua đi. Hiện tại thì vẫn chưa động tới lương thực dự trữ đâu. Để nuôi mập thêm chút nữa rồi tính. Mình hỏi nè, mấy hôm nay bạn mặc gì ra ngoài vậy? Kể mình nghe trong phần bình luận nha. Sống trong nhà xe qua mùa đông thế nào? Hôm nay mình chia sẻ với mọi người cách mình sống trong nhà xe để qua mùa đông. Mình ở trong một chiếc nhà xe Maxxi loại B nhỏ. Mùa đông năm nay mình ở miền Bắc để trú đông. Mọi người hay tò mò nhất là trong nhà xe có lạnh không? Trong xe mình không lạnh vì có bật sưởi đi sân. Muốn bao nhiêu độ cũng được. Lúc ngủ còn có thể cắm chăn điện nữa. Rồi nhiều bạn cũng hỏi mình mùa đông dùng nước sao đây? Khi nhiệt độ xuống dưới không thì phải xả cạn bồn nước. Không thì bồn và ống nước rất dễ bị nứt do đóng băng. Hiện tại mình đậu xe ở sân sau quán ăn nhỏ. Do gia đình bên chồng mình mở trong làng. Ngày thường mình ra quán rửa mặt, đánh răng. Nước uống hàng ngày thì mình mang bình giữ nhiệt ra quán lấy nước nóng về uống. Hoặc tự đun nước trong xe cũng được. Còn một chuyện nữa mọi người rất hay hỏi, đó là mùa đông trong nhà xe đi vệ sinh thế nào? Hiện tại mình dùng bồn cầu phân hủy sinh học. Đi vệ sinh nặng vẫn dùng bình thường. Nhiệt độ âm 30 độ vẫn dùng được luôn. Còn đi nhẹ thì lót túi nylon vào bồn cầu, bên trong cho 2 miếng giấy thấm nước, rồi cho thêm bột làm đống chất thải, hoặc cho giấy với bột làm đông cũng được. Xong rồi chờ hơn chục giây là đông lại dạng sệt. Buộc túi lại rồi bỏ thẳng vào thùng rác lớn là xong. Loại bột này còn có chức năng khử mùi, nên trong xe không hề có mùi khó chịu. Sống trong nhà xe vẫn có thể qua mùa đông ở miền Bắc, nhưng thật sự là không tiện lắm. Mình ở gần nhà nên còn đỡ hơn nhiều. Nếu là đi nhà xe du lịch mùa đông thì không khuyên lên miền Bắc, có thể xuống miền Nam ấm hơn để trú đông. Theo bạn thì nhà xe nên đi đâu để qua mùa đông? Lái nhà xe đi ăn tiệc là trải nghiệm như thế nào? Hôm nay mình dẫn mọi người trải nghiệm thử lái nhà xe đi ăn tiệc. Hôm nay con trai của cô ruột bên nhà Vượng Tế Tân ra nhà mới, tụi mình lái nhà xe tới ăn tiệc đây. Đến nơi rồi, tìm chỗ đậu xe cho phù hợp trước đã. Tối nay tụi mình chuẩn bị ngủ lại ở đây luôn. Hôm nay định nạp chút cồn, ăn no uống đủ xong là về xe ngủ luôn. Nhà xe tiện nhất ở điểm này nè, đi đâu thì ở đó, không lo việc ngủ ở lại nhà người quen, làm phiền người ta. Đi đâu cũng ở trong xe của chính mình, vừa tiện vừa thoải mái. Suýt nữa quên mang theo wifi di động của mình. Nhà mới của họ chưa lắp mạng nữa. Bọn mình ưu tiên sự tiện lợi mà, nên xe đi tới đâu là mạng cũng theo tới đó. Thiết bị này dùng mạng thông minh toàn quốc, tích hợp cả 3 mạng, Telecom, Mobile và Unicom. Chỉ cần một nhà mạng có sóng 5GB thì nó tự động là 5GB luôn. Ăn no rồi lướt video cũng không thấy chán. Những dịp kiểu thế này, bảo mình dọn bàn rửa chén là chuyện không thể. Ở nhà mình còn chẳng siêng mấy mà. Dĩ nhiên lúc chồng ngồi uống, nói chuyện với họ hàng, trên gió rôm rả thì mình cũng ngồi bên cạnh chờ thôi, chăm chú lướt video của mình thôi. Rồi, ăn no uống đủ rồi, quay về tổ ấm nhà xe của tụi mình, khóa cửa xe lại, kéo rèm, bật sưởi lên. Trước khi ngủ đi vệ sinh cái đã, trên nhà người ta đông quá, đi toilet còn phải xếp hàng. Đun thêm ấm trà nóng, tối khát thì uống cho ấm người. Mình lấy một chiếc nhà xe Maxxi loại B nhỏ, đi đâu mình cũng thích ngủ trong xe của mình, trải chân ra là ngủ thôi. Bạn thấy lái nhà xe đi ăn tiệc có tiện không? Bình luận cho mình biết nha. Xe RV có thể coi như một căn nhà để ở không? Hôm nay tụi mình cùng bán thử nhé. Rốt cuộc xe RV có thể dùng làm nhà để ở không? Mình đang sống trên xe RV như ở nhà luôn. Theo mình, chỉ cần xe RV giải quyết được chuyện đổ nước, sạc điện và nhà vệ sinh, lại có chỗ đỗ xe phù hợp, thì ở giống như thuê một căn studio nhỏ cũng không vấn đề gì. Con có thể lái đi bất cứ nơi nào mình muốn. Mùa đông thì chạy xuống chỗ ấm hơn để trú đông. Mùa hè thì lên nơi mát mẻ, ra đảo ở luôn. Còn chuyện mọi người hay tò mò như giặt đồ, nấu ăn hàng ngày thì sao? Nếu muốn giặt đồ trong xe thì có thể lắp thêm máy giặt. Trong xe RV cũng nấu ăn được, dùng kiểu gì cũng có hết. Mình thường dùng nồi điện mini để nấu, nhưng
Nhưng còn chú ý là trong khu dân cư thì đừng xào nấu ngoài trời, có thể lắp máy hút mùi trong bếp để xào nấu trong xe. Tắm thì tắm ngay trong nhà vệ sinh là được. Mỗi lần tắm, trước tiên mở hệ thống cấp nhiệt này lên, làm nóng nước trong bình chứa, khoảng 3 đến 5 phút nước nóng lên là tắm được. Tắm xong nhớ tắt ngay hệ thống cấp nhiệt nhé. Không thì đốt liên tục tốn nhiên liệu lắm. Gội đầu các kiểu thì tranh thủ lúc vừa lái xe xong mà làm, vì vừa chạy xe xong nước cũng đang ẩm sẵn. Trong xe AV cũng có thể đi vệ sinh. Bồn cầu xe AV có rất nhiều loại. Hiện tại xe mình đang dùng loại bồn cầu phân hủy sinh học. Còn chuyện mọi người quan tâm như ngủ mí nữa. Đầu tiên bạn cần có một chiếc giường nhỏ cho thoải mái như thế này. Giường ngủ được mấy người, chủ yếu phụ thuộc vào kích thước giường thôi. Vậy bạn thấy xe AV có thể dùng làm nhà để ở không? Bình luận xuống dưới cho mình biết nha.